Chào mừng quý khách đến với Metro thành phố Hồ Chí Minh. Đây là chuyến tàu đi tới Suối Tiên, dừng lại ở tất cả các trạm. Welcome to Metro Ho Chi Minh City. This is the service to Suối Tiên, stopping all stations. Cửa đang đóng lại, vui lòng lùi lại phía sau. Doors are closing, please step back. Trạm tiếp theo là cầu Sài Gòn. Để sử dụng tuyến M5 đi tới bến xe Cần Duộc, vui lòng đổi tàu tại đây. Cửa bên tay phải sẽ được mở, quý khách vui lòng kiểm tra tư trang hành lý trước khi rời khỏi tàu. Now arriving at Saigon Bridge, change here for M5 service to Cần Duộc bus station. Doors on the right side will open. Please be careful not to leave your belongings on the train. Trạm tiếp theo là Suối Tiên. Đây là trạm cuối cùng của chuyến tàu này. Cảm ơn quý khách đã sử dụng Metro thành phố Hồ Chí Minh. Xin lưu ý khoảng trống giữa sàn tàu và sân ga. Next stop is Suối Tiên. This train terminates here. Thank you for traveling with Metro Ho Chi Minh City. Please mind the gap.